kính chào quý vị. Quý đầu năm nay, xuất khẩu cá tra của cả nước mang về 422 triệu đô la, giảm 35% so với cùng kỳ năm ngoái. Lạm phát thực phẩm toàn cầu cùng với lượng tồn kho nhiều khiến nhu cầu và giá nhập khẩu giảm đã tác động xấu tới doanh số xuất khẩu cá tra Việt Nam ở nhiều thị trường lớn. Hai thị trường lớn nhất là Trung Quốc và Mỹ đều giảm nhập khẩu cá tra, lần lượt là 23% và 65%. Xuất khẩu sang Trung Quốc chỉ bị giảm sâu trong tháng 1 vì có kỳ nghỉ Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán. Xuất khẩu sang EU cũng có những tín hiệu tích cực hơn nhờ thị trường Đức tăng gấp đôi nhập khẩu cá tra của Việt Nam. Trong khi đó, thị trường Mỹ chưa có tín hiệu hồi phục. Nhiều thị trường khác cũng bị giảm sâu từ 12 đến 61%. Quý 1 năm 2023, xuất khẩu cá tra sang thị trường EU đạt 44,7 triệu đô la, giảm 4% so với cùng kỳ năm trước, 46,7 triệu đô. Hầu hết các thị trường trong khối EU đều tăng nhập khẩu cá tra của Việt Nam, trong đó nhiều thị trường trọng điểm ghi nhận tăng trưởng hai con số là Romania tăng 36%, Thụy Điển 53%, Đan Mạch 34%, Bulgaria 49%. Một vài điểm sáng của xuất khẩu cá tra Việt Nam ghi nhận tăng trưởng dương ở mức 3 con số như ở Đức là 100%, Phần Lan là 436%. Ngoài EU, kim ngạch xuất khẩu cá tra Việt Nam sang một số thị trường khác trong quý 1 2023 cũng ghi nhận tăng trưởng dương như sang Singapore đạt 8,7 triệu đô la, tăng 35% so với cùng kỳ năm ngoái, sang Anh đạt 16,2 triệu đô, tăng 34% so với cùng kỳ năm ngoái. Mặc dù là nước có tỷ lệ lạm phát thuộc top cao nhất trong số các nền kinh tế lớn, Anh vẫn thuộc số ít các thị trường hiếm hoi ghi nhận tăng trưởng dương nhập khẩu cá tra của Việt Nam. Quý 1 năm 2023, hầu hết các doanh nghiệp xuất khẩu cá tra đều chứng kiến tăng trưởng âm so với cùng kỳ năm ngoái. Top 5 doanh nghiệp lớn nhất xuất khẩu cá tra bao gồm Vĩnh Hoàn, Navico, IDA Corp, Vạn Đức Tiền Giang, Godaco chiếm 34,9% kim ngạch xuất khẩu và đều bị giảm doanh số từ 7 đến 43%. Ngành thủy sản nói chung, ngành cá tra nói riêng đang phải đối mặt với những thách thức từ cuối năm 2022 do lạm phát kéo dài và hàng tồn kho của các nhà bán lẻ tăng cao, khó khăn về thị trường. Doanh nghiệp chế biến xuất khẩu cá tra còn gặp khó khăn về nguyên liệu, tín dụng và sản xuất. Chi phí đầu vào từ con giống đến thức ăn nuôi và các chi phí khác liên tục gia tăng. Người nuôi bỏ ao dẫn đến nguy cơ thiếu nguyên liệu. Cả người nuôi và doanh nghiệp chế biến xuất khẩu đều rơi vào tình trạng thiếu vốn để duy trì sản xuất và kinh doanh. Bối cảnh thực tại của ngành cá tra đang thực sự cần sự chung tay, hỗ trợ của chính phủ và các cơ quan nhà nước cũng như sự đồng hành và đồng lòng của người nuôi và doanh nghiệp. Xuất khẩu cá tra trong thời gian tới chủ yếu kỳ vọng vào Trung Quốc và một số nước châu Âu như là Anh, Đức, Bồ Đào Nha và các thị trường Trung Đông. Quý 2 năm 2023, nhu cầu nhập khẩu được kỳ vọng sẽ tăng so với đầu năm và có thể sẽ hồi phục trở lại vào quý 3 nhờ các chương trình giao thương, xúc tiến thương mại. Bản tin nhận định thị trường cá tra của Vietjet đến đây là kết thúc. Xin cảm ơn quý vị đã chú ý lắng nghe. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.